thì không biết bạn nữ kia của mình đi đâu hôm nay là một slam không tới đâu chứ cảm ơn Gắn lấy hết nọc rồi, không có chết đâu. Gắn lấy hết nọc rồi. Ma nè, tới ma nè. Thư ơi về Thư ơi. Con sợ nha. Đi về sao nữ ra hồi đấy rồi. Chúng ta sẽ cùng nhau bỏ nè. Thấy lên. Hồi nãy lúc nãy là mình có làm một video nhưng mà quên đăng. Xong rồi cái tự nhiên lộn xó luôn, cái mất luôn. Cứ quay lại từ đầu đấy. Giờ hiện tại trời đang mưa. Bỏ một ít nước, bỏ một ít nước vào. Cái giò tay cái này sẽ có Rồi bỏ thêm một ít dung dịch làm đông vào. Rồi chúng mình sẽ cùng khuấy lên. Khuấy lên. Mình sao vậy? Nó nó hỏi gì làm sao? nó còn quay khuấy đây để là tôi chỉnh nha. Rồi ok. Wow, sắp thành công rồi. Này nó lắm, cho nên mình sẽ lấy một cái hũ đi đựng nó rồi xong đó làm tiếp thôi. Rồi tới cái gì ở tùy gì đó. Bạn mời mình cho một giây lát nha. Ê, mình có một cái hũ hình trái tim vô cùng xinh đẹp luôn. Đây là mình mua lam nếu mà bạn mất được tặng. Mình mua là của Kit làm Slam Gobarus chứ không phải là của Slam King. Đi kèm với cái này chúng ta phải có khăn giấy nhé, tại vì mỗi khi này giống như dính vào con thế này chúng ta sẽ được. Còn mày dữ rồi. Y da. Rồi ánh lửa nó rực cháy. Chúng ta sẽ xịt tiếp cho đến khi nào mà hết một ề đi luôn nhé. Đây chúng ta sẽ cùng nhau bỏ vào ha. Là chị đi số hả? Hát đi số hả? Nó sẽ cùng khuấy lên. Đây mới là đã đắp cục rồi nè. Ôi thôi mình để tiếp nha. Thì như mình quay cái hơi gần lên rất là khó nhìn ha. Mình nhắc con mẹ cho nên nghe cái tiếng nghe giọng con mẹ. Ô mẹ đất ơi.
rồi hút coi chim ma không có tiền không để tắt mỗi lần mình lên cái gì nữa nha cô có thể con về con tắm rửa thôi tắm thôi cho em nhìn lắm đó chim ma hay là sáng là được chút xíu rồi mới bật đèn. Rồi dính mình đó. Có vài ba cạnh không dễ rồi sáng, có vài ba cạnh sẽ thành rồi sáng hết. Trời ơi, có sữa cho tôi nha, có tôi được rồi. thuốc thì tôi qua à có ma hả? Ừ. Nó có hơi ướt, lúc đông lại thì mấy hạt cũng cứng cho nên mấy bạn mình làm những mình ngon, mà trong nước thì có chút rồi thịt thì ít hơn. Cái con thịt đấy đây là nước mà nước cho mình thật là bự. Mình sẽ cắt khúc này xuống nha. Rồi chúng ta sẽ cùng làm thôi. Cái con này hai mẹ con ăn mì gói cả đời. Đồ đạc chuẩn bị đủ chưa? Còn dạo muối đi chưa bỏ vô. Đây cái này đủ. Chắc chắn khu này thầy còn cái đồ ăn mà chỉ có lớn rồi. Nó con này giúp mình đó. Để con đây cũng là phải có gà. Gì nữa? Con gà có hai cái đùi về dành mày ăn đi á. Tao người mày hoài càng ngày tao càng teo lại rồi. Mày thông cảm cho mày đi. Mày nghĩ sao tao gần lớn tuổi rồi. Mày cho ăn đùi gà gì rồi không có ăn đùi gà mày cho ăn cái đầu với cái cống tao mắc người tao chết thì sao? Là cái gì cũng nói được. Không hổ dân học trò của tao. Ăn đi con. Chuẩn bị đi, chiều rồi. Lẹ đi, trời tối là mình làm khác tự rồi. Ruột cái cô này hả, thầy đò mình đưa cho khác này không? Cho ở đây cũng bánh thật mau hiểu không? Wow, mới lên đến nhanh thật rồi nè. Khoan để mình quay xét được con. Đợi một chút. Thầy đó cũng phải theo con một chút đây. Người ta đang để ý mình đó nhất là cái ông mà tưởng thôi, trời ơi, tao sợ ông nhất, ông này ông cứ bị tao hoài đó. Hình quả ít nha. Chuẩn bị đi, ăn lại đây. Cứ ngồi ăn Nhưng mà như vậy là còn chưa được đó ha. Thôi mình sẽ quay lại để lại cho cụ. Một cái rồi. alo, xong rồi hai Sẽ em. là chị đó để cho mau đông lại hết này. Rồi, thầy cho tôi qua đây á. Chuẩn bị cho mày đủ nha. Rồi, cảm ơn. Bạn mày đi đấy đấy. Ăn đi con ơi. Không rồi lát nữa về tao con mày ăn mấy gói luôn. Thứ gì mà ăn ngày nào cũng ăn mì gói mà nó thèm chứ cố không. Bưng mày hết mẹ luôn đây. Coi trên xa. Xong chưa? Mình đang coi hài á, cho nên mấy bạn nghe thì chắc là rất là khó ha. Mẹ dơ quá, dơ quá. Nếu ai hỏi con cứ nói mình phụ máy mau sơ. Ai nói mày nào sợ ăn cao lương phải vậy, mày thấy cái máy nào đâu mà ăn cao lương cái gì chưa? Đây là ơi mình ở dưới đồng bằng đó, con không biết chữ nho đừng có cãi thầy. Nào sơn của mình còn được ăn đùi gà.
Cái đó đúng cái thử ra thử coi nào là gì biết không? Nào là lâm, sơn là gì? Sơn là núi, ở trên núi là ăn lâm, không đó, không người ta thịt đâu. Còn đi cái đâu? Làm luôn hả gì? Cái ổng rác như vậy. Ok, mình sẽ làm cái đó khi nào mà nước sẽ không còn luôn. Thì như thế thì chúng ta sẽ không bị lỗ, đúng không? Người yêu. Tôi nói là cái này tương tây đưa tiền vào tương tây đại phá. Rồi cậu đi đi. Rồi. Đây hết đâu nữa là cũng Thì đây chính là làm chúng ta lát nữa thì mình sẽ cắt thuốc của mình đợi cho nó khô rồi sau đó gửi thành quả bạn xem ha. Xin phép một năm cuối cùng. Rồi hơi Đây thì tụi mình nói với bạn là có nhiều bạn thì nói video của mình nhạc quá, rồi lúc mình làm bán giá thì mình chỉ làm chơi thôi, mà mấy bạn thì quá mình cắt cái này cái nhá. Đây chính là sự thành quả của chúng ta. Thì tại vì mình để cái hộp màu vàng để ở phía trên để nó vừa, sau đó mình chiết ra hữu này nè, mình pha màu hồng vô, rất là đẹp luôn. Thôi tạm biệt, video mình đến kết thúc. Nếu bạn thích like, subscribe, đăng ký kênh của mình. Thank you và tạm biệt các bạn ở video